Ngày 22 tháng 7 năm 2022 thêm 1.142 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 ngày 22 tháng 7 của Bộ Y tế cho biết có 1.142 ca mắc COVID-19 mới, trong ngày ghi nhận một F0 ở Tây Ninh tử vong. Số bệnh nhân khỏi gấp 4 lần số mắc mới. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.766.128 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 112 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.609 ca nhiễm. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày, 4.531 ca. Tổng số ca được điều trị khỏi, 9.842.176 ca thở oxy qua mặt nạ, 35 ca thở oxy dòng cao SFNC, 8 ca thở máy không xâm lấn, 0 ca thở máy xâm lấn, 8 ca ECMO, 0 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 21 tháng 7 đến 17 giờ 30 ngày 22 tháng 7 ghi nhận một ca tử vong tại Tây Ninh. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua, 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.092 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 134 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 5 ASEAN. Trong ngày 21 tháng 7 có 457.727 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 241.480.787 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 210.612.349 liều, mũi 1 là 71.298.413 liều, mũi 2 là 68.814.862 liều. Mũi 3, vaccine Abdala là 1.515.146 liều, mũi bổ sung là 14.048.754 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 47.347.351 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 7.587.823 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 19.949.234 liều, mũi 1 là 9.030.318 liều, mũi 2 là 8.695.112 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 2.223.804 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 10.919.204 liều. Mũi 1 là 7.388.541 liều, mũi 2 là 3.530.663 liều. Trên thế giới, cả thế giới có 572.887.453 ca nhiễm, trong đó 542.886.909 ca khỏi bệnh. 6.398.672 ca tử vong và 23.601.872 ca đang điều trị, 40.680 ca diễn biến nặng. Trong ngày, số ca nhiễm của thế giới tăng 1.109.828 ca, tử vong tăng 2.367 ca. Châu Âu tăng 341.798 ca. Bắc Mỹ tăng 222.887 ca, Nam Mỹ tăng 114.168 ca, châu Á tăng 365.337 ca, châu Phi tăng 2.866 ca, châu Đại Dương tăng 62.772 ca. Tại Đông Nam Á, trong ngày ghi nhận 29.903 ca, trong đó Indonesia tăng 10.244 ca, Malaysia tăng 4.587 ca, Thái Lan tăng 2.424 ca, Philippines tăng 2.827 ca, Singapore tăng 9.749 ca, Myanmar tăng 16 ca, Lào tăng 43 ca, Campuchia tăng 13 ca.
Đông Timor tăng 0 ca.